Đừng lấy trứng của tôi. Chúng sắp nở rồi. Đưa cái này cho hiệu trưởng của anh. Ngày mai anh bắt đầu. Chúng tôi cần anh. Nhưng tôi vẫn im lặng. Và tôi đã giao lá thư. Đừng lấy trứng của tôi. Chúng sắp nở rồi. Vào những năm 1985 đến 1986, thời điểm đất nước đang trải qua giai đoạn khó khăn nhất, tôi cũng đang chật vật vừa mưu sinh vừa cố nhét chữ vào bụng. Nơi tôi đến, trường Trung học Đo Đạc và Bản đồ 2, xã Tam Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai. Hôm ấy, trong lúc hội đồng nhà trường đang họp chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp của khóa K7 ngành bản đồ, bà Sáu Miên, người Khmer, người hàng xóm của trường, say rượu, đi vòng vòng trước cổng trường và chửi rủa xòm. Bình thường mà, chẳng ai bận tâm cho đến khi thằng Hung rít một hơi thuốc, nhèo mắt bảo, hình như nãy giờ bà đang chửi bọn mày đấy. Chợt giật mình, bà ấy đang chửi đứa hái trộm mít trong vườn gần cái miếu ư. Trong khóa K7 này, số đứa có thành tích trộm mít chỉ đếm trên đầu ngón tay, và dĩ nhiên tôi là ngón cái. Thời đó, cả nước đói ngẩn ngơ. Học sinh như chúng tôi đang tuổi ăn tuổi lớn, phải đào bới, leo trèo khắp các nhà vườn quanh trường để kiếm ăn, chẳng khác nào một bầy khỉ đói. Cây mít gần miếu, ít đứa dám bén mảng vì sợ thánh thần bẻ cổ, trừ tôi và thằng Tiền. Thế nên tôi thừa biết mấy trái mít ấy đã đi đâu về đâu rồi. Tôi đành úp vở lên mặt giả vờ ngủ, coi như không biết, không nghe, không thấy gì. Nhưng đúng lúc đó, tiếng còi toát toát từ dãy nhà Nam vang lên, lệnh tập hợp bọn đực rửa K7 trước rên. Chết tiệt! Bà Sáu Miên đi dạo một vòng trước mặt chúng tôi. Thầy Nhại, quản lý học sinh hỏi: Ba chỉ rõ thằng nào, tôi sẽ đuổi học nó ngay. Chứ ba chửi cả trường thế này thì không được. Bà Sáu gồm gồm nhìn khuôn mặt tái xanh của cả đám. Hình như ánh mắt bà dừng lại ở tôi vài giây, nhưng rồi lại nói: Thằng nào cũng như thằng nào, tao có bắt được đâu. Nhưng mít vườn nhà tao chỉ có bọn học trò trường này hái trộm. Nói đoạn, bà ngúng nguẩy bỏ đi. Cảm ơn bà Sáu. Mong hương hồn bà mãi siêu thoát về xứ Thốt Nốt Khmer. Và cũng không quên cảm ơn thằng Tiền, đồng phạm. Nó là con của sếp ở trường. Bà Sáu biết chuyện, nể nên đã bỏ qua. Nhờ ân đức của bà, tôi đã vượt qua kỳ thi một cách trót lọt. Thi xong, chúng tôi khăn gói chia tay, lết thết rời trường, nhường chỗ cho những lứa ma đói khác. Tương lai của đứa nào cũng mờ mịt. Tôi đạp xe đến số 38 nhà thờ để mang tấm vé xe đò cho anh trai cô bé Ngọc Mai khóa K9 cùng trường đang làm việc ở Nha Trang, và bắt gặp một nhóm công nhân tóc dài, bụi bặm đang hì hùi vác những bao tải nồi niêu, cuốc xẻng lên chiếc xe Jeep. Thậm chí có người còn xách khẩu AR-15 lên đạn rốp rốp, trông ngầu cực kỳ. Thời 1986, đi công tác vẫn còn phải cảnh giác với phun rô. Ngọc em đàn anh, khóa 5, đón tôi và hỏi: Mày xin việc ở đâu rồi? Khi biết tôi như chiếc lá giữa dòng, chưa biết trôi dạt về đâu, anh dẫn tôi vào cơ quan để giới thiệu. Tôi nhớ phòng tổ chức nhân sự khi ấy, có một ông người xứ Nghệ hỏi han chuyện học hành, rồi sờ mó, nhìn ngắm chân cẳng tôi một hồi, như một ông lái bò chuyên nghiệp, rồi nói với Ngọc em: Chúng này tưởng tán ngon, khỏe đấy, chắc chắn sẽ mang vác cộng đồ leo núi bên bị đây. Sau đó, ông quay sang vỗ vai tôi, giọng trỏ trẻ dễ thương, hay chọc ghẹo, nói: À, ở đây đang cần những người như em. Thế trong trường có được mấy người to cao giống em không? Giới thiệu về đây nhá, phân viện sẽ nhận hết. Còn em, nếu đồng ý, mai anh sẽ làm văn bản tiếp nhận. Ôi, tôi không ngờ mình lại may mắn đến đúng nơi đúng lúc đến vậy.
Gần như chưa kịp ngỏ lời xin việc, tôi đã được nhận vào làm việc nhà nước ngay giữa thời buổi đói kém khó khăn. Đúng hẹn, tôi đến, nhận một phong bì đã dán kín, đóng dấu cẩn thận, được dặn là mang về nộp cho nhà trường. Tò mò muốn biết trong đó viết gì, thấy phong bì được niêm phong kỹ càng 4 góc, tôi cười thầm, chứ gì nữa, gỡ niêm phong là nghề của dân bản đồ tụi mình mà. Hề hề, tôi liền mở nắp nồi cơm vừa chín tới, khéo léo nhét mép phong bì vào cạnh nồi, đậy nắp lại. 10 giây sau, tôi lấy ra và nhẹ nhàng mở đọc. Mẹ kiếp, cái gì thế này? Tôi đọc mà không tin vào mắt mình. Văn bản dấu đỏ viết, đại khái là: Trong thời gian qua, xin cảm ơn nhà trường đã đào tạo và cung cấp cho phân viện những lứa học sinh có trình độ kỹ thuật cao, tư cách đạo đức trong sáng, nhiệt tình cách mạng, lao động hăng say, bla bla bla. Vì những lý do đó, phân viện xin nhận đích danh anh LKT, và nếu còn ai nữa, xin nhận nốt. Đại khái là vậy, cho nhanh. Hề hề, tôi thấy ngượng chính mặt. Chắc họ đang ca ngợi ai đó chứ đâu phải tôi. Cái thằng học trò 3 năm phá làng phá xóm, đào mì, đạp mía, bẻ mít, đến đổi dân Tam Phước nhẵn mặt. Tôi mang lá thư vào nộp cho thầy Nhại. Ông đọc xong, vỗ vai tôi. Mày quá ngon lành rồi. Cầu mong thầy an giấc ngàn thu và xin thầy tha lỗi cho con vụ dùng dây kẽm cột cửa nhà thầy, vì con đã dẫn đầu nhóm ăn trộm rổ trứng gà mái đang ấp, luộc cho thằng Hưng khi nó bị sốt. Đêm đó, thầy chân thấp chân cao mặc áo ba lỗ chạy vòng vòng trong phòng đầu dãy B5, xô cửa chính ầm ầm mà không mở được. Thầy đành mở cửa sổ, hét trong tuyệt vọng: Đứa nào khóa cửa bên ngoài đấy, đừng lấy trứng gà của thầy nhé, nó sắp nở rồi đã đấy. Trở về Nha Trang, nộp giấy tờ cho phân viện. Lần này tôi không cần phải đọc trộm nữa, vì thừa biết trong đó ghi gì rồi. Vẫn là ông người xứ Nghệ đón tôi, nhưng lần này ông nghiêm túc hẳn. Thế đồng chí đã sẵn sàng nhận việc và đi công tác chưa? Và có đưa thêm ai về đây không? Tôi liền ra cổng, dẫn thằng bạn học người Diên Khảnh vào. Nhìn nó thấp bé nhẹ cân, ông cán bộ tổ chức thở dài. Học chung lớp với cậu hả? Bé thế này không biết có theo nổi nghề không? Nhưng thôi, không sao, anh nhận luôn. Rồi ông nhìn ngắm hai thằng tôi một cách hài lòng. Hệt như người đã khổ công xếp hàng mua được một ly bia, đành phải chấp nhận bù thêm địa lạc trong thời buổi khó khăn. Hai thằng tôi bước lên chiếc xe đò hướng ra Bắc, bắt đầu hành trình dằng dặc theo những tuyến đường dây vì nguồn điện quốc gia. Thằng thấp bé, bia kèm lạc ngày xưa, 32 năm vẫn bền bỉ theo nghề, giờ đã là sếp. Còn tôi, thằng to cao, ngày nay vẫn cần mẫn như con bò kéo đồ leo núi, đúng như lời tiên đoán, và là một sự lựa chọn thích hợp trong cái thời khỉ đột đó. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.